Trong tập trước của Grisaya Norakuen, một phần quá khứ của Yuji đã được tiết lộ. Cậu đã từng có khoảng thời gian khó khăn, bị bạo hành về thể xác lẫn tinh thần, trải qua những tháng ngày sinh tử, và cuối cùng cậu cũng có một nơi gọi là nhà. Đó chính là nơi mà cậu gặp sư phụ Asako của mình. Asako đã nuôi nấng và dạy dỗ cậu, giúp cậu trở nên mạnh mẽ và có một lý tưởng sống của riêng mình. Yuji đã trưởng thành hơn, có thể tự nấu ăn và làm nhiều việc khác. Cậu ta không còn là trai tân đâu. Hả? Nói thế nghĩa là sao? Thì nói sao là ý vậy thôi. Dĩ nhiên, người cùng làm chuyện đó với cậu ta chính là tôi. Thân là người hướng dẫn, tôi phải giúp cho lính mới tìm hiểu về lĩnh vực nhạy cảm chứ phải không? Chưa từng nghe nói Waxy với West lại được can dự vào chuyện đào tạo tân binh đấy. Cũng bởi toàn nói mấy điều như vậy mà cô cứ mãi là gái còn trinh đấy. Cái gì? Chuyện đó thì chẳng liên quan gì tới vụ này cả. Dù sao thì tôi cũng là phụ nữ, còn cậu ta là đàn ông. Sống chung mái nhà 2 năm, trước sau gì chuyện đó cũng xảy ra thôi. Và thế là lần đầu của Yuji đã bị Asako lấy mất. Chuyện là như thế. Tôi lấy mất lần đầu của cậu ta rồi. Xin lỗi nhé JB. Thế thôi ư? Chỉ có lần đó thôi ư? Đương nhiên là không rồi. Trai trẻ tuổi như nó thì một lần sao mà đủ. Thế thì bao nhiêu lần? Để xem, mỗi tuần khoảng 4, 5, 6. Asako, Ramen xong rồi. Ổn quá đi. Chuyện gì vậy? không có gì. Thế tôi đi giặt đồ đây. Làm tốt lắm. Cái gì thế? Thì sau khi được nghe về chuyện đó, Đây là vấn nạn của mấy người còn trinh. Ồ phải rồi, nếu cô muốn, sao không ngủ với cậu ta bây giờ luôn đi? nghĩ gì mà nói thế hả? Không sao đâu. Cậu ta học từ tôi, nên cậu ta biết cách đối đãi với phụ nữ lắm. Thôi uống đi, có gì thì đổ thừa tại bia. Này Yuji. Cô gọi gì à? Tôi giao cho cậu một nhiệm vụ đặc biệt. Nhìn JB này, giờ cô ta đang rất là xỉn. Mang cô ta vào phòng và làm cô ta thoải mái hơn đi. Chăm sóc cô ta à? Sao mấy cái thứ này thì cậu ngốc thế nhỉ? Tôi nói là Ấy, đừng mà. đừng có nhẹ nhàng với cô ta nhé. Yes ma'am. Kể ra là chuyện đó có xảy ra thật à? Hơi bị lạc đề rồi đấy. Cô muốn đề cập đến chỗ nào đây? Để xem nào. Mục đích cậu khởi nghiệp chắc là như vậy nhỉ? Trong khoảng thời gian tình hình sức khỏe của Asako xấu đi, phải không? Cuộc sống đời thường của chúng ta càng ngày càng thanh tịnh hơn từ lúc đó trở đi. Asako, cô bị thương à? Tôi ổn, không vấn đề gì đâu. Tay cô đang run kìa. Cô uống hơi nhiều rồi đấy. Xin lỗi nhé Yuji. Hôm nay cậu nấu ăn nhé. Không phải dạo gần đây cô hơi bị yếu đi à? Không có gì đâu. Uống vài lon là tôi ổn ngay ấy mà. Tôi đã bảo là đừng có uống nữa mà. Ra lệnh cho tôi sao? Cậu bắt đầu ra dáng người lớn đấy à? Tôi xin cô đấy Asako. Cô là người duy nhất mà tôi còn lại. Chết tiệt. Thôi được rồi. Mỗi lần tôi hỏi cô ấy có bệnh không, cô ấy lại nói dối và bảo rằng không sao. Nhưng rõ rành rành là cô ấy đang bệnh rất nặng. Cô ấy bắt đầu nghĩ vu vơ nhiều hơn, cũng nghỉ ngày một nhiều hơn, lấy lý do là vì sức khỏe. Thế rồi, một ngày nọ, Asako, chuông điện thoại công vụ của cô đang kêu kìa. Cứ mặc kệ nó đi. JD hồi trước nổi giận cũng là vì thế đấy. Thế thì nói với họ là hôm nay không được, tôi không thể đi. Rõ rồi. Alo, 9029 đúng không? Chúng tôi có chuyện khẩn cấp. Đợi lệnh tại giờ 1430 ở lối vào nút trung chuyển Kofu Minami. Tôi sẽ cử người đến đó. À, hôm nay không được. Tôi không thể đi. Đây là chỉ thị đến từ Akasaka, thuộc vào đặc lệnh điều thứ 9. Không thể từ chối. Nếu bất tuân mệnh lệnh, sẽ bị gán vào tội phản quốc. Thế có nghĩa là gì? Tôi không có thẩm quyền để giải thích. Đi hay là không? Câu trả lời là gì? Rõ rồi, tôi sẽ đi. Chúng tôi sẽ chuẩn bị dụng cụ. Thế thôi. Này, Asako, cuộc gọi vừa rồi, dính chấu mất rồi. Không còn cách nào khác. Và như thế, Yuji đã dần thay thế luôn vị trí của Asako và giúp cô thực hiện các nhiệm vụ. Tôi nghe nói rằng dạo gần đây cô không được khỏe. Không có vấn đề gì cả. Yuji suốt ngày nói này nói nọ nên tôi bỏ uống rồi. Và cái tay cũng hết run nốt. Thế thì tốt. À phải rồi, sao hôm trước cô bơ tôi cái vụ đó vậy? Cái vụ bắt giữ người nhập cư bất hợp pháp 4 ngày trước ấy. Tôi định gọi cảm ơn cô, nhưng cô lại lơ tôi đi và cúp máy. Nếu cô giận chuyện gì thì cứ nói ra đi. Nhỏ mọn quá đấy. Nói thật thì đó không phải là tôi. Hả?
Nhưng tôi chắc chắn đó là Lưu Chigaya 9029 mà. Không, tôi nói cái người thật sự có mặt ở đó là... Không phải thế chứ? Chuyện gì thế? Xin lỗi Yuji, cô ta phát hiện ra chuyện chúng ta đổi chỗ cho nhau rồi. À ra thế. Thế thôi ư? Chuyện này hơi bị nặng đấy. Nếu đã đến thế này rồi, có lẽ tôi phải chăm lo cho cậu thôi. Thôi bình tĩnh lại đi. Cô không hiểu sao điều mà cô đang làm đối với Yuji chẳng khác những gì mà His Oslo đã làm cả. Nếu cô đã nói thế thì tôi cũng không biết nói gì hơn. Tôi tự mình quyết định làm việc này. Masako chưa bao giờ bắt ép tôi cả. Cho dù là thế thì Đây cũng là cách mà tôi trả ơn cô ấy. cậu gian nan lắm mới thoát khỏi cái thế giới đẫm máu đó. Tôi không thể hiểu được. Bởi vì cô không chịu hiểu. Cô không bao giờ chịu đứng về quan điểm của ai khác ngoại trừ cô. Những người hay ra lệnh thường là thế. Này, đừng có khắt khe với JB quá. Bị cái gì thế? Cậu bên phe nào vậy? JB tức giận cũng là vì tôi. Tôi bên phe cô ấy. Này JB, tôi biết chuyện này là sao rồi. Cô không thích người ta phá luật phải không? Thế thì đưa cho cậu ta chứng chỉ là được chứ gì. Tôi chưa bao giờ nói thế cả. Này Yuji, cậu muốn có giấy phép hành nghề không? Có, tôi muốn. Chờ đã Yuji, phải suy nghĩ trước khi nói chứ. Cậu không cần phải nghĩ về việc trả ơn hay gì khác đâu. Con mụ đàn bà này chỉ làm quá thôi. Yuji, cậu muốn thế nào? Đây là vấn đề của cậu. Nghĩ kỹ rồi tự mình quyết định đi. Đừng để cảm xúc xen vào quyết định. Chuyện này ảnh hưởng không chỉ mình cậu đâu. Tôi hiểu JB à. Nhưng nghe tôi nói này, tôi muốn có một lý do để sống. Tôi muốn sống để có sự cảm kích của một ai đó. Thấy chưa? Xem kìa. Khi người đàn ông đã quyết định điều gì đó thì đàn bà không có chỗ xen vào. Yuji đi với tôi một lát nào. Này cô tính dắt cậu ta đi đâu thế? Im đi. Ấy già, cô ta bắn mấy lỗ trên trần nhà mình rồi. Còn ngốc đó. Không phải là tôi không hiểu những gì Asako đang cố nói. Tôi cũng mong cậu có được lý do và mục đích để sống trên cõi đời này. Nhưng đây không thể nào là lối đi duy nhất cho cậu. Cô biết đấy, tôi đã từng nói với Asako là tôi muốn được như cô ta. Lúc tôi nói xong, cô nghĩ cô ta nói gì? Cái thế giới này không cần đến hai Kusakabe Asako phải không? Cô biết à? Cô ta có kể tôi nghe rồi. Thằng ngốc đó. Đúng là ngốc mà. Đúng thật sự là một thằng ngốc. Cô ta nói với giọng rất vui vẻ. Tôi sẽ đi theo con đường như Asako và biến nó thành của riêng mình. Cùng người trải qua mưa nắng. Ngươi mang sắc đỏ, ta mang sắc vàng. Nghĩa là gì? Tôi sẽ hỏi cậu lần cuối. Cậu có chắc không? Chắc. Tôi muốn trả ơn cho cả Asako lẫn cô. Cũng hơi bực mình khi cậu ra vẻ như là cậu nợ tôi. Đừng bận tâm. Đó giống như là món nợ mà tôi sẽ không thể nào trả được. Nếu cô canh chừng tôi từ bây giờ, thế là được rồi. Rõ rồi. Tôi sẽ lo mọi chuyện còn lại. Cảm ơn. Từ bây giờ cuộc sống của cậu sẽ hơi bị khó khăn đấy. Một chút khó khăn sẽ giúp cuộc sống bớt nhạt nhẽo hơn. Thật là... Và thế là tôi đặt bước chân đầu tiên trên hành trình theo con đường của Asako để trở thành điệp vụ đặc biệt của CRS. Thế này, cậu sẽ đến Mỹ và học trung học. Ở tuổi này à? Tuy tôi nói là trung học, nhưng thực ra là cậu sẽ vào một học viện hải quân để được cấp bằng. Nghe có vẻ nặng nề đây. Cuộc sống lúc nào chả là một gánh nặng. Cứ thoải mái đi. Cô cũng đi chứ? Tôi là người giám hộ của cậu. Lẽ dĩ nhiên là tôi sẽ theo sát cậu. Tôi cũng sẽ tìm việc ở một trường dạy săn bắn. Từ giờ cậu phải tự lo đấy. Chúng ta sẽ phải xa nhau ít lâu. Nếu phải trở về với bộ mặt tươi tỉnh hơn đấy. Ý, nhóc, làm cái gì để phải vào đây hả? Tôi giết ba mẹ. Thật à? Dĩ nhiên là đùa rồi. Hả? Thằng khùng, chả vui tí nào đâu. Bọn kia, xuống khỏi xe rồi thì chạy bộ. Đừng có la cà. Thiệt tình, vẫn còn nữa à? Mẹ nó, tao bảo 10 inches mà chúng nó cho tao có 8.5. Không muốn bị nấm chân thì mua giày với quần lót thay vào đi. Mày có kinh nghiệm chinh chiến hay gì không vậy? Tôi từng được nuôi dạy bởi một quân nhân. Lại đùa à? Mày đúng là lạ thật đấy. Mấy tấm thẻ này là định danh cho mấy người. Một cái trên cổ, một cái dưới mắt cá. Cho dù mấy người có bị mất chân trên xa trường, chúng tôi cũng sẽ lấy nó lại. Cho nên cứ an tâm. Tới cả giường cũng giống vậy. Tao dưới mày trên. Nhóc châu Á à? Tôi là người Nhật. Cũng có gì khác đâu. Tên mày là gì? Yuji. Kazami Yuji. Eugenie. Nghe giống tên đàn bà phết. Không phải, là Yuji. Nghe nhạc mà vặn volume hết cỡ như mấy thằng ngu thì hư tai có ngày đấy.
Sắc sảo phết nhỉ. Mà mày nói cũng đúng. Tao là Daniel Bond. Mọi người hay gọi tao là Danny. Hân hạnh, hỡi bòn sang. Mày cũng biết điều đấy chứ. Mới vào mà mày làm như bạn thân là tao đập cho một phát rồi. Ok, gọi tao là Danny được rồi. Lùn. Lùn ư? Tên tiếng Nhật khó gọi phết. Gọi mày là Lùn thì dễ hơn, phải không? Cứ tự nhiên. Nghe đây, bọn khốn. Bọn khốn muốn gia nhập hải quân tên nào cũng giống nhau. Lũ dòi bọ bám thức ăn, lũ cặn bã của xã hội. Nhìn bản mặt các ngươi làm ta thấy buồn nôn. Để ta đập một phát vào cái mặt đần thối ấy. Số 1 9029. Yes, ma'am. Vậy ra ngươi là số 9029, học trò của Asako Kusakabe ư? Yes, ma'am. Màn chào mừng đây. Nghiến răng vào. Ta và sư phụ ngươi ngang hàng. Ta cũng nợ cô ta rất nhiều. Do đó ngươi sẽ được chăm sóc kỹ càng. Cảm kích đi. Yes, ma'am. Lùn ơi, đợi tao với. Tao với mày là bạn bè mà. Bỏ thuốc đi, Danny. Anh đã bảo là sẽ trở thành Iron Man của hải quân mà phải không? Tao biết thế nhưng mà. Hai thằng kia, ai cho các ngươi chìm hả? Ta bảo là bơi mà. Này, Danny, bị bắt bơi thêm 1000 mét rồi đó. Iron Man đâu có nổi trên nước. Thế nếu gặp một cô ngực to đang chết chìm ngoài biển thì sao? Để quốc gia mất đi một tài sản quý báu như vậy à? Chắc là dùng ý chí chân chính không thôi cũng chẳng đi đến đâu. Kazami, con ở đó làm gì hả? Mặt mày nhìn thảm quá. Lùn ơi. Cô ta bảo không thích cách tôi lau. Cái con đàn bà Agnes đó toàn gọi chúng ta là cặn bã, rác rưởi. Bản thân cũng là rác rưởi mà. Cái con đàn bà đó giả bộ đọc báo tiếng Pháp mỗi sáng, nhưng thật ra có biết quái gì đâu mà đọc. Cái con đàn bà gorilla như vậy thì chắc ế mãn kiếp. Thế nào nhỉ? Bản thân tôi thấy cô ta cũng có phần gợi cả. Ý, mày bị đánh tới nỗi phát điên rồi à? Có cần đi khám mắt không? Tuân kiểm hoàn thành, thưa sếp. Đùa à? Daniel, sang đây một chút nào. Cú tao với. Lùn ơi. Tự nhiên là Kazami cũng đi cùng rồi. Hai người là bạn mà, phải không? Rồi xong. Trả lời. Yes, ma'am. Chúng 15 phát. Đừng có báo cáo láo đấy. Không đâu, hắn là trường hợp đặc biệt. Hãy nhìn vào lý lịch quân nhân của hắn. Cột thứ 4. Quân nhân mà Akasaka gửi đến là tên này à? Ông có biết Asako Kusakabe không? Tôi chỉ mới đọc qua tài liệu thôi, nhưng nghe đồn cô ta là lính bắn tỉa xuất sắc nhất trong thủy quân lục chiến. Tên này là học trò của cô ta. Từ kỹ năng bắn tỉa đến cái tính làm trước nghĩ sau, hắn giống cô ta như đúc. Đặc biệt là cực kỳ khó ưa. Đây đúng là cái đội tệ nhất gồm toàn những thằng ngu. Nhưng xem ra mấy lời khích bác hôm qua cũng đã hiệu nghiệm. Bơi thuyền thì đứng thứ 3. Đợt bắn súng hôm nay, các ngươi đứng đầu. Làm được rồi, Lùn ạ. Huân chương đâu? Cái huy hiệu ấy à? Tôi thấy nó vướng víu khi lau dọn quá nên cất rồi. Làm vậy sẽ phải trả giá đấy. Jenny, ta có chút chuyện cần nói. Hình như là có người đang gọi, chỉ không biết là gọi ai. Là ngươi đấy. Chính ngươi. Là chính ngươi phải không? Cái gã người Nhật tên KZ kẻ đứng nhất trong đợt tập bắn. Không phải là Kazen, là Kazami. Z. Jenny thì gọi Jenny là phải rồi, chứ còn gì nữa. Phải cái gì chứ? Cơ mà cô là ai? Không nhớ ta sao? Ta là Millicent. Mặc kệ, cứ đi với ta. Chẳng lẽ đời mình toàn bị phụ nữ mạnh bạo vây hãm không hả trời? Đồ khốn. Thả ta ra. Hứa là không đánh nữa đi thì tôi thả. Candy, đừng có ra lệnh cho ta. Đây không phải là lệnh. Tôi đang xin cô đừng có đánh nữa. Làm ơn. Được rồi, thả ra đi. Làm ơn. Thả tôi ra đi mà. Làm ơn. À, ra cô là người đứng thứ 2, Millela Stanfield. Tự ta không thể viết được tên Nhật, nên thôi cứ là Millicent vậy. Thế cô muốn gì? Nếu muốn giết tôi, phiền cô đợi tôi đọc xong quyển sách đã. Đấu với ta thêm một trận nữa đi. Ế, sao lại đánh ta hả? Thì cô bảo muốn đấu mà. Không phải, là đấu súng cơ. Đồ khốn. Nhìn cái mặt phụ nữ này. Xin lỗi nha. Ta không mạnh mẽ, cũng không thông minh, nhưng ta tin rằng mình không thua ai khi đấu súng. Luật đơn giản thôi. Cách đây 200 yard có một lon nước ép cà chua rỗng. Bắn trúng nó là ngươi thắng. Khi đó ta sẽ lau dọn thay ngươi. Khẩu này chỉ có tầm bắn hiệu quả cỡ 100 thôi. Gần như không thể bắn trúng trong phát đầu tiên. Cha tôi bảo rằng ông ta từng làm được khi còn trong quân ngũ. Kinh thật.
Chắc ngươi nghĩ là ta đang chém gió, đúng không? À không, cũng chẳng phải là bất khả thi, chỉ có điều là hơi khó thôi. Cô có làm được không? Ta không làm được, cho nên nếu ngươi làm được, xem như ngươi thắng. Ra là vậy. Nói thật, bản thân ta cũng không tin những gì ông ấy nói. Có lẽ đó cũng chỉ là lời nói đùa của một lão già say xỉn mà thôi. Đến đồng nghiệp cũng không tin ông ta mà. Nhưng cô đã muốn tin tưởng vào điều đó. Cũng không phải là, sao đột ngột bắn thế? Trượt rồi à? Tôi còn bao nhiêu cơ hội nữa? Chỉ có 6 viên đạn thôi. Miliela, Chuyện gì? cô thấy cơn gió ngày hôm nay mang màu gì? Hả? Màu gì? Ta không hiểu ý ngươi là gì cả. Tôi nghĩ mình đã cảm nhận được. Phát tới sẽ trúng đấy. Hãy nhìn cho kỹ. Cứ làm như đơn giản. Khẩu này cuối cùng cũng có thể bắn chính xác phết. Đùa à? Ngươi dùng phép thuật hay gì thế? Đây không phải là phép màu gì hết. Tôi là thiên tài. Chẳng lẽ cô không thấy sự chênh lệch đẳng cấp à? Vậy Jenny nghĩa là genius à? Tôi luôn tự nhủ bản thân rằng phải luôn nỗ lực để cái danh đó không bị bôi nhọ. Kết cục thì như cô đã thấy đấy. Có lẽ giờ cô cũng nên tin vào lời ông già say xỉn ấy nhỉ. Học kỳ đầu tiên đã kết thúc cùng những cảm giác ấy. Trong học kỳ tiếp theo, tôi được phân bổ vào một trung đội tác chiến, như là bài kiểm tra cuối khóa và thường phải ra đại dương. Luna, chúng ta lại lên chung một con thuyền rồi nhỉ? Nhờ mày giúp đỡ nhé, chiến hữu. Tự dưng bao mệt mỏi ập đến. Giờ chúng ta cũng được hưởng lương rồi. Có sắm gì chưa? Tao thì sắm xe hơi rồi. Tôi mua đồng hồ cho nữ. Để tặng sư phụ à? Không, là tặng cho người khác. Vậy là Millie nhỉ? Trích được bao nhiêu phát rồi? Không, tôi với Miliela. Mày được một con đàn bà phiền phức bám theo rồi nhỉ? Ai là con đàn bà phiền phức đấy hả? Millie, sao cô lại ở đây? Ta cũng ở tàu này. Đáng ngươi chết bây giờ. Đồ mọi đen. Con khốn này, đập cho banh xác bây giờ. Anh hai, yêu anh thế này mà, sao anh không chịu hiểu hả? Khoan đã, anh có 41 cô em gái rồi. Em lại có quan hệ máu mủ với anh. Linh mục bảo mối quan hệ này là sai trái. Tất cả đều không quan trọng. Ôi không, đùa à? Ít nhất cũng phải giữ lại vớ chứ. Đùa à? Chơi công khai và còn cóc thèm đeo tai nghe. Kinh tởm. Nãy giờ hắn nói tiếng gì ấy nhỉ? Chắc là tiếng Nhật ấy. Chuỗi ngày làm những điều được sắp đặt theo một cách được sắp đặt. Cũng là lúc tôi cảm thấy bản thân mình có chỗ đứng. Cuối cùng tất cả cũng được quyết định và chúng tôi được cử ra tiền tuyến. Yuji đã trở thành một quân nhân thực thụ sau những tháng ngày huấn luyện gian khổ. Cậu đã ra tiền tuyến và có một vị trí vững chãi trong hàng ngũ. Liệu diễn biến của tập tiếp theo sẽ ra sao? Những trận đánh của Yuji sẽ khốc liệt tới nhường nào? Đừng bỏ lỡ tập tiếp theo của Grisaya no Rakuen nhé. Nếu bạn thấy video này chạm tới góc nào đó trong tim mình, đừng quên like, đăng ký kênh để ủng hộ mình và bấm chuông thông báo để cùng mình chiêm nghiệm các tập tiếp theo. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.